Tụi em nghĩ những người đó nếu như họ sướng, họ ngày hôm nay họ có được cái đỉnh cao như vậy hay không? Chị nói về sự khác biệt giữa vượt sướng và vượt khổ được không chị? Em có rất nhiều người bạn muốn chị trả lời câu hỏi này. Tụi em là fan Sài Gòn của chị. Oh yeah. Tối hôm qua chị coi đá banh của anh Ronaldo ở đội Bồ Đào Nha. Nếu tụi em biết cái anh đó là cầu thủ vàng của cả một cái của một môn thể thao luôn á, chứ không phải chỉ riêng gì của cái đá banh không. Ảnh là gọi, tụi em biết mỗi giờ của ảnh là 13.000 đô, kiếm tiền vậy đó, mỗi giờ 13.000. Kinh vãi phải không? Đó là một trong những người mà khi em ngồi em nghe họ phỏng vấn, em có thể học được rất nhiều. Ví dụ như ảnh nói về cái chuyện là con cái của ảnh bây giờ không bao giờ bằng ảnh hết, tại vì hồi xưa mẹ ảnh phải đi làm lao công, phải đi làm dọn rác rồi làm nhà bếp nhịn đói để cho ảnh ăn, để anh có sức khỏe để anh đi chơi thể thao. Tức là từ nhỏ không những ảnh đẻ ra, ảnh biết, ảnh yêu cái môn thể thao đó rồi, ảnh còn được cái sự ủng hộ và chăm sóc từ mẹ của ảnh. Bởi vậy cho nên bây giờ khi ảnh kiếm được nhiều tiền như vậy, ảnh đem mẹ ảnh về ảnh nuôi, ảnh chăm lo cho mẹ ảnh. Mà ảnh nói hồi xưa tôi khổ mẹ tôi ở với tôi, bây giờ tôi sướng mẹ tôi phải được ở với tôi tiếp chứ. Và cái đó là cái chị cho em thấy được cái sự khắc khổ. Chị học với chị đang học martial art, chị nói với tụi em rồi, chị đang học quyền Anh với lại học võ. Và cái anh mà huấn luyện viên riêng của chị á, kể chuyện tội lắm. Anh nói hồi xưa ảnh đi học võ hả, ảnh được tuyển vô đội tuyển quốc gia của Thái, xong rồi ảnh phải vô Bangkok á. Ảnh nói 3 năm ảnh không được gặp ba mẹ anh luôn, khóc ngồi khóc lóc không. Mà mỗi lần mà muốn gọi điện về nhà là phải đi qua nhà hàng xóm, được có chút tiền. Mà là người học võ mà em, họ đâu có được nhiều tiền đâu, họ chỉ được ăn rồi họ ngủ rồi thức dậy họ học võ thôi. Có được một chút tiền mà gọi là tiền thưởng thắng trận á, là đi qua nhà hàng xóm mượn cái điện thoại mà gỡ của ai đó để gọi về quê của ảnh á. Giống như ở Việt Nam mà anh tưởng tượng em gọi về quê vậy đó, ở Sài Gòn em gọi về quê vậy đó. Rồi về quê cũng không phải điện thoại thẳng cho ba nữa, phải qua một ông hàng xóm khác, qua điện thoại nói được nhớ ba, rồi ba làm sao ăn rồi khóc, cứ mỗi lần tắt máy là khóc. Và anh đó được champion, tức là giải boxing hạng nặng ở thế giới luôn. Ảnh được huy chương vàng thế giới. Đó là lý do tại sao ảnh ở được sinh, tại vì ảnh có những cái huân chương đó, cho nên ảnh tiếp tục được làm huấn luyện viên riêng với những cái người kế tiếp. Tụi em nghĩ những người đó nếu như họ sướng, họ ngày hôm nay họ có được cái đỉnh cao như vậy hay không? Và đó mới là những cái câu chuyện đáng tiền nha em. Tại vì em biết những cái ngày mà họ tập luyện, họ khóc như vậy, họ đau như vậy, họ mồ hôi như vậy, họ cô đơn như vậy, từ sáng đến tối 5 giờ sáng dậy chạy tập thể thao chơi, trưa về ăn, phải lo sức khỏe, không có bạn gái, không có bồ, không có gì hết á. Ok, em nghĩ những người đó khi mà họ có được nhiều tiền như vậy á, nó có đáng với những cái họ. Và tụi em sẽ nói chị nhiều người khác cũng khổ hay gì họ. Đúng, đó là lý do tại sao họ tự nhận thức được họ may mắn hơn những người đó, là chí ít họ khổ như vậy, xong rồi họ vẫn thắng được giải để họ có tiền, và bây giờ họ cống hiến ngược lại. Và đó chính là cái mà chị nói. Tụi em sinh ra ở cái thời, cái này chị không có đổ lỗi cho tụi em sinh ra cái thời internet, cái thời cái quần gì tụi em bấm, giờ Grab đặt đồ ăn cái gì cũng có hết á. Ok, thì làm sao mà em hiểu được những cái khổ của thế hệ chị hay là trước chị? Tại vì tụi chị ở một cái thế hệ hoàn toàn rất là khác tụi em. Đó là lý do tại sao chị đồng cảm với em ở một cái mức độ, bởi vì chị cũng có con gái chị bây giờ, cái nỗi khổ của nó sẽ khác với cái nỗi khổ của chị hồi xưa. Ok, cho nên là vượt sướng đối với chị bây giờ là làm sao mình đã biết được là mình có tiền để ăn sáng nay, nhưng mà mình phải chọn ăn đồ dinh dưỡng, chứ không phải là thích ăn đồ mập, đồ gớm ghiếc. Hồi xưa không có tiền đi nhậu, chu đi vô được quán bar là thôi, anh nào mà mua cho ly rượu là sướng tích mắt. Còn bây giờ vô mua được cả canh cả thùng. Nhưng mà khi mình có tiền rồi, bây giờ làm sao để mình điều khiển mình để mình không có uống rượu điên khùng như vậy, được chưa? Hồi xưa làm gì có tiền mua đầm mua váy, được cái đầm mặc miết, mặc muốn rách muốn mòn. Giờ muốn mua cái gì cũng được, nhưng làm sao để mình tiết chế, để mình biết là mình xài cái tiền đó mua cái đầm đó cho mình, hay là mình dùng cái tiền đó để mình làm cái chuyện khác ý nghĩa hơn, để giúp lại cho người khác. Đó chính là vượt sướng đó. Để cho em cân đo đong đếm được là cái gì đủ với em, cái gì là em cần. Em có thực sự cần khi em mua một cái gì đó hay không? Tại vì cái chuyện đủ và cần rồi á, nó khác với cái chuyện là dư dả và sống hưởng thụ. Và như chị nói, cái nhu cầu hưởng thụ của mỗi người là khác nhau. Chị không lên án khi mà em làm giàu và em có tiền và em hưởng thụ cho em và gia đình em. Đó là sự chọn lựa của em, respect, tôn trọng. Ok, nhưng mà chị chỉ nói là đó là cái quan điểm và cái nhìn của chị. Và chị thật sự rất biết ơn những cái ngày tháng mà chị homeless, là chị ngoài đường, chị ăn đồ thừa ở nhà hàng. Chị nhớ biết cái những cái ngày đó khi mà chị làm trong nhà hàng đó, mà khi mà họ cái món ở cái nhà hàng mà chị làm đó là cái món bồ câu á em, người ta nói bồ câu nấu cháo á, rồi gà nướng muối ớt á, thì khách họ không có ăn lòng với mề. Và em biết ở nhà hàng mà người ta làm riết người ta cũng chán à. Và có một cái anh phụ bếp rất là dễ thương luôn. Mỗi lần ảnh giết bồ câu hay mỗi lần ảnh giết gà là ảnh lấy một cái bao ni lông đen, ảnh gom một góc á, xong đến cuối ngày ảnh sợ bếp trưởng biết á, ảnh lén lút đưa
cho chị ngay khi mà bếp trưởng dọn rửa đồ, ảnh đưa cho chị khi mà chị đi về, chị lau bồi bàn thôi. Xong ảnh nói với chị là cầm về nhà nấu ăn, mai có đồ ăn đi học. Và đó là những cái khoảnh khắc mà chị biết được là em không cần phải có nhiều tiền để em trở thành người tốt. Những cái thứ mà người ta vứt đi thừa thãi như vậy, đối với chị nó là món ăn để chị ăn với cơm không, và chị có thể sống được trong những ngày tháng chị cực khổ, hoặc là những cái ngày mà chị không có, em biết chị ở trọ, chị không có son nồi chén dĩa gì hết á. Mấy anh chị hàng xóm mỗi người mà dọn nhà đi hoặc là họ đi về quê, người đưa cho chị cái ly, người đưa cho chị cái nồi, có người còn đưa cho đôi đũa nữa, kêu đôi đũa tao mới ăn có 2-3 bữa hay tao cho mày. Rồi có những cái đêm mà những cái chị bạn khác của chị ở trong Sài Gòn chẳng hạn, biết là mình tuổi con gái mới lớn, dắt mình đi vô trong chợ Hạnh Đông Tây chẳng hạn, chỉ cho mình cái chỗ nào để mua đồ bành để mặc, để cho nó có cái đầm để mình đi bar đi sàn. Buồn cười lắm. Nhưng mà giờ nhớ lại, đó là những cái mà mình không bao giờ, tụi em không bao giờ cảm được những cái đó hết, tại vì tụi em không có được trải nghiệm cái khổ của chị hồi xưa để hiểu được là những cái nhỏ nhỏ như vậy nhắc nhở chị ngày hôm nay. Cho nên mấy đứa nó kêu chị Nhi bay Việt Nam cực vậy mà chị Nhi còn đem không biết bao nhiêu thùng đồ cho mấy bạn này kia nọ, là bởi vì hồi xưa những người khác cho chị rất là nhiều thứ để mà chị biết ơn, và bây giờ chị có nhiều thứ để chị cho lại, và chị sẽ tiếp tục cho. Và không phải bởi vì mấy đứa rác rưởi ngoài kia nói với chị là chị giả tạo hay là chị không có thật sự như vậy để mà chị dừng cái chuyện cho của chị, tại vì thời gian nó nói lên tất cả. Thời gian nó đã nói lên tất cả rồi, không cần phải đi vô đây để mà đi lên đâm chọt. Chị không có đau đâu tụi em, những người thiệt và những người đau khác. Chị nói cho những bạn mà tiếp tục muốn ăn cháo đái bát hay là khốn nạn với chị muốn nói cho em nghe nè, người mạnh như chị Nhi không có chết được, nhưng mà cái tụi em đang tiếp tục hủy diệt là tụi em đang hủy diệt cái thế hệ trẻ, là những cái người giống như em á, mất đi cơ hội được học và tiếp xúc với kiến thức đúng. Và nếu như em hủy diệt những cái người xung quanh của em bằng cách tiêu diệt những kiến thức này á, em sẽ không có những cái người mà cùng chí hướng để làm việc chung với em. Tại vì cái lứa của chị sẽ chết, nhưng mà em phải sống với những người bằng tuổi với em, và em muốn sống với những người bằng tuổi với em á, cùng kiến thức với em, cùng nhận thức với em, cùng sự hiểu biết với em, cùng sự chính trực với em, cùng một trái tim với em, cùng một tấm lòng với em, thì em mới làm ăn lên được. Bây giờ em làm một để 900 đứa phá em coi, tao thách mày luôn á. Và nó đến từ sự ignorant, sự dốt nát. Cho đến khi mình fix cái đó, tức là mình hiểu mình là ai, mình biết mình muốn cái gì, mình làm điều tử tế, và 50 người xung quanh mình cùng làm một điều như mình, thì cuộc đời em mới khá lên. Đừng có quên nhấn like, share và subscribe nha. Mê thì đừng có quên là nhấn dưới cái khung mô tả này nè, tham gia Nhi Lê Foundation nè, tham gia Nhi Lê Team nè, đó, donate cũng vô đó luôn. Ai mà muốn donate, từ cái donate này là vô từ thiện á nghe, chứ không phải vô Nhi Lê nha, đừng tưởng vô Nhi Lê nha. Rồi ai mà muốn học cá nhân với Nhi, đường link cũng ở dưới luôn, được chưa? Học cá nhân nghe không, hiểu không? Cá nhân không là học 1-1 á, cái đó có tính tiền nghe không có cho không ở đây nè, cho không ở đây coi hết đi, được chưa? Rồi thế thôi, bye mọi người, gặp lại mọi người trong những cái live kế tiếp của Nhi.